Năm tài năng trẻ tuổi 19 đôi mươi, nhưng đang nắm giữ vận mệnh của những nền bóng đá trị giá hàng tỷ euro. Đó không phải là một sự phóng đại, mà là một thực tế chiến thuật đầy khốc liệt trước thềm ngày hội bóng đá lớn nhất hành tinh. Liệu những đôi chân thanh xuân ấy có đủ bản lĩnh để đạp đổ các bức tường phòng ngự kiên cố nhất thế giới, hay họ sẽ gục ngã trước sức ép khủng khiếp của chiếc cúp vàng? Một cầu thủ trẻ đẳng cấp thế giới không chỉ được đo đếm bằng những bàn thắng được ghi trên chấm phạt đền hay các pha bứt tốc trong thế trận đã an bài. Giá trị tối cao của một ngôi sao thế hệ mới phải nằm ở năng lực xoay chuyển cục diện, ở khả năng gánh vác cả một hệ thống chiến thuật khi đội nhà rơi vào tình cảnh hiểm nghèo nhất. Giải đấu lần này sẽ bộc lộ những lỗ hổng hay sự trưởng thành vượt bậc trong tư duy chơi bóng tập thể của những mầm non này. Sự bất lực hay thăng hoa đó không đơn thuần là câu chuyện phong độ nhất thời, mà nó là biểu hiện của một cuộc chuyển giao danh tính chiến thuật sâu sắc. Chúng ta đang đứng trước một bước ngoặt lịch sử, nơi ranh giới giữa một siêu sao truyền thông và một huyền thoại bóng đá đích thực trở nên mong manh hơn bao giờ hết. Video phân tích chuyên sâu ngày hôm nay sẽ bóc trần toàn bộ sơ đồ nhân sự và những bí mật chiến thuật của năm báu vật bóng đá đương đại. Chúng tôi sẽ cung cấp cho các bạn những góc nhìn kỹ thuật đỉnh cao, từ bản đồ nhiệt đến khả năng khai thác không gian của những ngôi sao trẻ này. Bạn sẽ hiểu tại sao những pha xử lý của họ lại đang vô tình định hình lại cấu trúc sáng tạo của các vệ tinh xung quanh. Chúng tôi sẽ cung cấp cho bạn những dữ liệu độc quyền về tần suất di chuyển không bóng, về chỉ số kiểm soát áp lực và những thông số chuyển trạng thái chưa từng được công bố. Đây không phải là một bài ca tụng cảm tính, mà là một công trình mổ xẻ chiến thuật bằng tư duy khoa học biện chứng. Qua đó, quý vị sẽ thấu hiểu lý do vì sao họ lại trở thành những nhân tố có thể làm đảo lộn mọi dự đoán của giới chuyên gia. Bóng đá thế giới đang đứng trước một cuộc chuyển giao quyền lực mang tính lịch sử, khi các tượng đài của thế kỷ trước đã dần lùi sâu vào bóng tối vinh quang. Sân khấu đỉnh cao đang khát khao những biểu tượng mới. Suốt 20 năm qua, những cái tên vĩ đại cũ đã thiết lập một tiêu chuẩn chuẩn mực đến mức cực đoan về sự hoàn hảo, từ hiệu suất ghi bàn đến tầm ảnh hưởng lên lối chơi chung. Khi họ lùi lại phía sau bức màn nhung của lịch sử, một khoảng trống mênh mông xuất hiện như một quy luật tất yếu. Các đội tuyển quốc gia không còn phụ thuộc vào những cựu binh già rơ, mà bắt đầu đặt cược tương lai vào những dòng máu trẻ trung. Chính bối cảnh chuyển dịch cấu trúc này đã tạo nên một áp lực vô hình nhưng vô cùng tàn nhẫn lên vai các cầu thủ tuổi teen. Các huấn luyện viên hàng đầu không còn xây dựng những triết lý mang tính hệ thống kéo dài hàng thập kỷ, mà họ chạy theo việc tối ưu hóa sơ đồ xung quanh các cá nhân kiệt xuất. Sự thoái trào của các tiền vệ kiến thiết cổ điển đã nhường chỗ cho kỷ nguyên của những tiền đạo cánh có tốc độ và khả năng độc lập tác chiến. Họ buộc phải trưởng thành vượt thời gian để gánh vác quốc gia. Hiện tượng dễ nhận thấy nhất trên các sân cỏ đỉnh cao hiện tại là sự tự tin đến mức cực đoan của các tài năng trẻ. Họ không còn e dè trước những hệ thống phòng ngự bọc lót khoa học. Các câu lạc bộ lớn và các đội tuyển quốc gia giờ đây không thiếu những tài năng kiệt xuất, mà họ có quá nhiều cầu thủ có thói quen chiếm lĩnh các không gian nóng trên sân. Biểu đồ chạm bóng trong các trận đấu lớn chỉ ra rằng các khu vực hành lang biên và rìa vòng cấm luôn ở trong tình trạng hoạt động với cường độ cực cao. Người hâm mộ liên tục chứng kiến những pha đi bóng xé toang hành lang biên, những đường kiến tạo không tưởng mang nhãn quan của các bậc thầy hình khối. Dư luận khắp thế giới không ngừng bùng nổ trước những màn trình diễn hủy diệt của họ ở cấp độ câu lạc bộ. Làn sóng khen ngợi từ truyền thông quốc tế không ngừng nhắm vào sự tương thích trong việc chia sẻ không gian hoạt động của các sao mai. Khán giả truyền hình nhìn thấy những pha xử lý đẳng cấp, những cái gật đầu tán thưởng hay những phản ứng tích cực trên sân. Nhưng liệu sự bùng nổ bề nổi đó có được tái hiện tại đấu trường World Cup khốc liệt? Để giải mã sức mạnh của những siêu sao thế hệ mới, chúng ta buộc phải đào sâu vào các thông số kỹ thuật và tư duy chơi bóng hiện đại. Cái tên đầu tiên không ai khác chính là Lamine Yamal, báu vật của bóng đá Tây Ban Nha. Bản lý lịch của tiền đạo này tính đến thời điểm hiện tại thực sự là một bộ sưu tập danh hiệu đáng mơ ước đối với bất kỳ cầu thủ chuyên nghiệp nào. Chức vô địch châu Âu ở độ tuổi thiếu niên cùng những kỷ lục vô tiền khoáng hậu đã đưa anh vào ngôi đền của những tài năng triển vọng nhất. Ở độ tuổi 18, cầu thủ này đang sở hữu những thông số kiểm soát bóng vượt trội ở hành lang cánh phải. Điểm mạnh cốt lõi của anh nằm ở kỹ năng đi bóng cắt trong, mở ra những góc sút có độ cuộn vô cùng khó chịu, khả năng định vị không gian và đưa ra quyết định ở 1/3 cuối sân. Chính là thứ vũ khí tối tân giúp anh làm mềm các khối phòng ngự lùi sâu. Thói quen di chuyển cắt vào trung lộ không chỉ giúp anh tự tạo cơ hội dứt điểm, mà còn mở ra những đường chuyền kiến tạo sắc lẹm cho các đồng đội đang băng lên ở cánh đối diện. Tuy nhiên, nếu bóc tách kỹ lưỡng từng trận đấu lớn, chúng ta sẽ thấy một tỷ lệ không nhỏ các pha mất bóng khi anh bị vây ráp bởi 2 hoặc 3 hậu vệ đối phương. Điều này đặt ra một câu hỏi lớn về khả năng áp đặt lối chơi khi anh đối đầu với các khối phòng ngự lùi sâu và chủ động chia cắt không gian tại giải đấu lớn. Cái tên tiếp theo sẵn sàng làm bùng nổ các khán đài là Endrick, niềm hy vọng mới của vũ điệu samba. Tiền đạo này sở hữu một bộ chỉ số thể chất vô cùng đặc biệt, với trọng tâm cơ thể thấp và lực sút ở hai chân cực mạnh. Hàng loạt danh hiệu quốc nội cùng câu lạc bộ cũ và những màn ra mắt ấn tượng tại trời Âu là những minh chứng không thể chối cãi cho năng lực săn bàn. Anh không chơi bóng theo cách hoa mỹ cổ điển, mà chọn lối đá trực diện và đầy tính thực dụng. Khi phân tích cấu trúc di
chuyển, Endrick có thói quen đè mặt các trung vệ dập để chiếm lĩnh khoảng trống. Sự càng lướt và bản năng săn bàn thính nhạy chính là chìa khóa giúp anh mở toang cánh cửa vào khung thành đối phương. Xu hướng di chuyển mạnh mẽ vào khu vực cấm địa đòi hỏi hệ thống phải phục vụ và giải phóng hoàn toàn nhiệm vụ phòng ngự cho bản thân. Đây là một đặc quyền chỉ nên xuất hiện ở những thiên tài sở hữu khả năng dứt điểm toàn diện. Tuy nhiên, điểm hạn chế lớn nhất lại nằm ở kỹ năng chơi bóng quay lưng lại với khung thành đối phương. Khi bị đặt vào vai trò của một tiền đạo cắm thuần túy chống lại các trung vệ to cao, anh đôi khi đánh mất sợi dây liên lạc với các tiền vệ công. Việc thiếu các bài phối hợp đập nhả một chạm ở rìa vòng cấm khiến các đợt tấn công trở nên đơn điệu và dễ bị bẻ gãy nếu thiếu khoảng trống. Tại tuyến giữa, bóng đá Pháp đang trình làng một bộ não kiệt xuất mang tên Urbain Emery. Thông số chiến thuật của tiền vệ này thể hiện một sự toàn diện đáng kinh ngạc, từ tỷ lệ chuyền bóng chính xác đến khả năng đánh chặn từ xa. Anh là cầu nối hoàn hảo trong quá trình chuyển trạng thái từ phòng ngự sang tấn công. Điểm nổi bật nhất ở cầu thủ trẻ này là tư duy thoát pressing tầm cao, chỉ bằng một nhịp che người thông minh. Đây là phẩm chất cực kỳ quý hiếm, giúp đội hình duy trì được cự ly và nhịp độ kiểm soát. Sự nguy hiểm của anh còn được nhân lên gấp bội khi đặt trong một hệ thống chơi bóng tốc độ cao, nơi các tiền vệ có khả năng đánh chặn và phân phối bóng chỉ bằng một đường chuyền dài vượt tuyến. Khi có khoảng trống để kéo bóng, anh trở thành một ông chủ thực sự ở khu vực trung tuyến, buộc các tiền vệ đối phương phải lùi sâu phòng ngự thụ động, khả năng bao quát sân và thực hiện các đường chuyền ngắn trung bình đạt độ chuẩn xác gần như tuyệt đối. Dẫu vậy, điểm cốt lõi cần khắc phục nằm ở việc duy trì nền tảng thể lực trong các giải đấu kéo dài với mật độ dày đặc. Sự bế tắc của tuyến giữa đôi khi xuất phát từ một xung đột mang tính hệ thống khi anh phải gánh vác quá nhiều nhiệm vụ phòng ngự lẫn kéo bóng. Nước Anh cũng không hề kém cạnh khi sở hữu viên kim cương Kobbie Mainoo, người mang lại sự cân bằng cho tuyến giữa. Lối chơi của tiền vệ này là sự kết hợp giữa kỹ thuật cá nhân điêu luyện và sự điềm tĩnh đến đáng sợ. Bản lĩnh thi đấu đỉnh cao của anh đã được tôi luyện qua những trận cầu rực lửa tại giải ngoại hạng. Anh có xu hướng xuất hiện ở các điểm nóng để thu hồi bóng rồi thực hiện những đường chuyền xuyên tuyến xé toang hàng phòng ngự. Khả năng đọc tình huống và bọc lót cho các trung vệ giúp khối đội hình trở nên vô cùng kiên cố. Điểm mạnh vượt trội của anh chính là kỹ năng xoay sở trong phạm vi hẹp dưới áp lực lớn của hàng tiền vệ đối phương. Khi phân tích cấu trúc build-up, tiền vệ này có thói quen lùi sâu để nhận bóng từ các trung vệ và phát triển lối chơi một cách mạch lạc. Tuy nhiên, việc quá tự tin vào kỹ thuật cá nhân đôi khi khiến anh thực hiện những đường chuyền ngang nguy hiểm ở phần sân nhà. Điều này vô tình tạo ra các tình huống chuyển trạng thái từ phòng ngự sang phản công cho đối thủ, đánh thẳng vào vị trí của hàng phòng ngự vốn chưa kịp bọc lót. Cái tên cuối cùng trong danh sách này là Kenan İnce, niềm tự hào của bóng đá Thổ Nhĩ Kỳ. Cầu thủ này sở hữu bộ kỹ năng rê dắt bóng trong phạm vi hẹp đạt đến độ thượng thừa. Sự nguy hiểm của anh đã được khẳng định qua những siêu phẩm tại đấu trường quốc nội và châu lục. Anh luôn biết cách tạo ra sự đột biến từ những tình huống tưởng chừng như bế tắc nhất. Tư duy chơi bóng sáng tạo và không rập khuôn, giúp anh trở thành một biến số vô cùng khó lường đối với mọi hệ thống chiến thuật. Sự bùng nổ của anh chính là chất xúc tác, có thể kéo sập những pháo đài phòng ngự kiên cố nhất. Thói quen hoạt động rộng từ hành lang cánh trái dạt vào trung lộ giúp anh tối ưu hóa khả năng dứt điểm bất ngờ. Nhưng điểm hạn chế lớn nhất của anh lại nằm ở sự ổn định về mặt phong độ. Khi bị phong tỏa bởi các hậu vệ cánh có lối chơi áp sát và không ngại va chạm, anh có xu hướng mất hút và không duy trì được sợi dây liên lạc với các tiền đạo phía trong. Nếu không chịu thay đổi tư duy và học cách hy sinh vì tập thể, ngôi sao trẻ này sẽ mãi mãi chỉ là một cầu thủ của những khoảnh khắc, chứ không thể trở thành một thủ lĩnh thực sự. Khi đặt lên bàn cân so sánh với những huyền thoại bóng đá thế giới ở cùng độ tuổi 19 đôi mươi, chúng ta sẽ thấy những khoảng cách và cả những điểm tương đồng đầy thú vị. Ở độ tuổi này, Lionel Messi đã là một cơn lốc bên hành lang cánh của Barcelona, sở hữu kỹ năng đi bóng không thể cản phá và tư duy chiến thuật vượt thời gian. Siêu sao người Argentina thời điểm đó không chỉ là một cầu thủ bám biên, mà đã cho thấy dáng dấp của một nhà đạo diễn lối chơi xuất sắc trong tương lai. Trong khi đó, Cristiano Ronaldo ở tuổi đôi mươi tại Manchester United đã là một nghệ sĩ sân cỏ thực thụ với những pha đảo chân chóng mặt và khát vọng vươn lên tột cùng. Ronaldo thời kỳ đó có thể tự mình khuấy đảo cả một hệ thống phòng ngự bằng nguồn năng lượng vô hạn. Ngược lại, các ngôi sao trẻ hiện tại như Yamal, Endrick hay Mainoo được đặt vào một hệ thống chiến thuật có tính kỷ luật và khoa học cao hơn rất nhiều. Họ không có nhiều không gian để phô diễn kỹ thuật cá nhân tự do như các bậc tiền bối, mà phải tuân thủ nghiêm ngặt các quy tắc di chuyển và đồng bộ khối đội hình. Bộ kỹ năng của họ được tối ưu hóa cho tính hiệu quả và thực dụng của bóng đá hiện đại. Khi những yếu tố thể chất và tư duy hệ thống được kết hợp, họ tạo ra một sức mạnh hủy diệt khác biệt. Nhưng điều đó cũng đặt ra thử thách rằng liệu họ có thể tự mình tạo nên những khoảnh khắc thiên tài phá vỡ mọi quy chuẩn chiến thuật khi đội nhà bế tắc, như cái cách mà các huyền thoại xưa cũ vẫn thường làm. Sự trỗi dậy đồng loạt của năm tài năng trẻ này sẽ định hình lại toàn bộ triết lý chiến thuật của bóng đá thế giới trong thập kỷ tới. Bóng đá hiện đại sẽ không còn chỗ cho những cầu thủ lười di chuyển không bóng. Các hệ thống đào tạo trẻ trên thế giới sẽ nhìn vào những hình mẫu này để tập trung phát triển tư duy không gian và thể chất toàn diện ngay từ bé.
chúng ta sẽ chứng kiến một thế hệ cầu thủ chú trọng vào thể chất, tốc độ và khả năng ra quyết định nhanh hơn là kỹ thuật rườm rà. Điều này vô tình làm thay đổi sự đa dạng chiến thuật của bóng đá thế giới, biến các trận đấu đỉnh cao thành những cuộc đấu trí về cự ly đội hình và đồng bộ khối. Bản sắc của bộ môn túc cầu giáo vốn nằm ở sự phối hợp hài hòa giữa 11 vị trí trên sân, giờ đây được nâng cấp lên một tầm cao mới về tốc độ và sự thực dụng. Hệ quả lâu dài là chúng ta sẽ được chứng kiến những trận cầu có tốc độ chóng mặt, nơi mà các quyết định chiến thuật được đưa ra chỉ trong 1/4 giây. Đã đến lúc thế giới phải làm quen với một chuẩn mực bóng đá hoàn toàn mới. Đối với các câu lạc bộ, việc sở hữu một tài năng trẻ có khả năng gánh vác chiến thuật từ sớm sẽ là một lợi thế cạnh tranh khổng lồ. Nó không chỉ mang lại những thành công tức thì trên sân cỏ, mà còn tạo ra những giá trị thương mại vượt bậc. Sau giải đấu lớn này, giá trị chuyển nhượng của các cầu thủ trẻ chắc chắn sẽ chạm tới những cột mốc không tưởng trên thị trường mua sắm. Việc định giá một cầu thủ 19 tuổi ở mức trên 100 triệu euro sẽ trở thành một điều bình thường mới. Tuy nhiên, điều này cũng đặt các đội bóng vào một canh bạc có độ rủi ro cực cao. Sự phát triển quá sớm về mặt thể chất và danh tiếng có thể dẫn đến những chấn thương nghiêm trọng hoặc sự suy giảm động lực cống hiến nếu không được quản lý một cách khoa học. Sự thành bại của thế hệ này sẽ quyết định xem xu hướng đầu tư vào các ngôi sao trẻ là một chiến lược bền vững hay chỉ là một sự thổi phồng bong bóng của thị trường chuyển nhượng. Bây giờ, hãy thẳng thắn nhìn vào một giả thuyết đầy gai góc và có phần cực đoan. Phải chăng chúng ta đang quá vội vàng khi tân bốc những cầu thủ trẻ này lên tầm vóc của những huyền thoại? Hãy nhớ rằng World Cup là một chiến trường hoàn toàn khác biệt, nơi một sai lầm nhỏ cũng có thể hủy hoại cả một sự nghiệp. Liệu họ có thực sự là những thiên tài chiến thuật, hay chỉ là những sản phẩm được thổi phồng bởi bộ máy truyền thông đại chúng? Nhiều chuyên gia cho rằng, nếu tước đi hệ thống hỗ trợ đẳng cấp ở câu lạc bộ, các ngôi sao trẻ này sẽ lộ rõ sự non nớt về mặt bản lĩnh và kinh nghiệm. Họ không thể tự mình kéo cả một tập thể quốc gia đi lên khi đối đầu với những khối bê tông phòng ngự già rơ và khoa học. Hãy nhìn vào những bài học lịch sử của các thần đồng bóng đá trong quá khứ để thấy rõ giới hạn của những kỳ vọng quá sớm. Ngược lại, những người bảo vệ họ lại đưa ra lập luận rằng tài năng không đợi tuổi và chính sự khát khao của tuổi trẻ là thứ vũ khí đáng sợ nhất có thể phá vỡ mọi toan tính chiến thuật cũ kỹ. Tranh luận này đang chia rẽ sâu sắc giới chuyên môn và người hâm mộ bóng đá trên toàn thế giới. Một bên coi họ là những tân vương không thể bàn cãi của kỷ nguyên mới, một bên lại xem họ như một biểu tượng của sự vội vàng truyền thông. Quý vị thuộc luồng quan điểm nào? Hãy để lại ý kiến của mình để cùng mổ xẻ bản chất của cuộc tranh luận này. Dù có những hoài nghi, nhưng không ai có thể phủ nhận dòng máu nóng đang chảy trong huyết quản của những tài năng trẻ này. Giải đấu sắp tới chính là chiến trường tối thượng định đoạt vị thế lịch sử của cả một thế hệ. Đây không còn là câu chuyện về những danh hiệu quốc nội hay những bàn thắng ở cấp độ câu lạc bộ. Giải đấu cấp quốc gia lớn nhất hành tinh là nơi tôn vinh những vị vua đích thực, nơi mà mọi sai lầm chiến thuật đều phải trả giá bằng cả một chu kỳ 4 năm chờ đợi. Nếu có thể tỏa sáng rực rỡ và đưa đội bóng của mình đến đỉnh vinh quang, mọi hoài nghi về đẳng cấp và tư duy chiến thuật của họ sẽ ngay lập tức bị đập tan. Họ sẽ chính thức bước vào ngôi đền của những vĩ nhân, khắc tên mình vào lịch sử vĩnh cửu của túc cầu giáo. Ngai vàng thế giới đang bỏ trống, và vương miện sẽ chỉ thuộc về kẻ biết vượt qua nỗi sợ hãi để tỏa sáng. Áp lực từ sự kỳ vọng của hàng triệu người hâm mộ đang ngày một đè nặng lên những bờ vai trẻ tuổi. Sự cạnh tranh khốc liệt giữa chính họ sẽ tạo nên một cuộc đua vô cùng hấp dẫn và kịch tính. Ai sẽ là người sở hữu bản lĩnh thép để vượt qua những khúc cua định mệnh của giải đấu? Haaland hay các đàn anh đi trước đã thiết lập những cột mốc, nhưng thế hệ trẻ này có những lợi thế riêng để tạo nên những trang sử mới. Ngai vàng bóng đá thế giới không bao giờ được ban phát bởi truyền thông, nó phải được đánh đổi bằng máu, nước mắt và sự hoàn hảo tuyệt đối trên sân cỏ. Kỷ nguyên mới đã mở ra, và câu trả lời cuối cùng sẽ được viết bằng những chương sử hào hùng nhất tại kỳ đại hội tới. Hãy tin rằng, ngày hội bóng đá tới đây sẽ là sân khấu tôn vinh những nhà vua mới. Nếu quý vị yêu thích những bài phân tích chiến thuật có chiều sâu và giàu cảm xúc như thế này, hãy nhấn nút đăng ký kênh và bấm chuông thông báo để đồng hành cùng chúng tôi. Mỗi lượt đăng ký và tương tác của quý vị là nguồn động lực to lớn để chúng tôi tiếp tục đầu tư sản xuất những nội dung chất lượng cao, mang tính học thuật và đào sâu bản chất vấn đề. Hãy để lại bình luận của quý vị ở phía dưới. Theo bạn, ai trong số 5 tài năng trẻ trên sẽ trở thành cầu thủ xuất sắc nhất giải đấu? Quý vị đánh giá thế nào về khả năng bùng nổ của họ trước các hệ thống phòng ngự già rơ? Ý kiến chuyên môn của quý vị chính là mảnh ghép hoàn hảo cho video ngày hôm nay. Hãy cùng nhau tạo nên một diễn đàn tranh luận văn minh, chuyên sâu và giàu hàm lượng tri thức bóng đá ngay dưới video này. Xin chào và hẹn gặp lại.